thấy clip đúng không? Thi nha, tại thi. Hôm nay ăn cái gì biết không? Phở, lại cái chỗ đó. Nhưng mà hôm nay người ta đổi cái hộp khác rồi. Mọi người ăn với mình nha. Kiểm kê lại xem. Một cái giấy ướt nè, một cái muỗng, đũa, giấm, tương, đã cơm rồi. Okay. Rồi mình coi thơm phức, thơm ngon như giây phút nào. Và mình đã nấu cái này phải có hành phi thèm nó đâu có đủ. Bên đây giờ thời tiết đang lạnh 12, âm 12 độ đó. Tận điêu giá bây giờ là rót nước vô. Nóng sợ nó liền lấy ra ngoài nó không chảy ra. Tỉnh ở đây cái cục cái mỏ của nó này đổ nóng biết cái gì cũng đổ mà đợi mình xíu nó chảy xuống chân mình rồi nha. Ok, mình đã khắc phục được cái màn đổ rồi, phỏng cái chân luôn á. Nhưng may là nước nó không quá nóng nên là chỉ phỏng kiểu như là nó hơi nóng xíu thôi. Nó gì đẹp hơn nè. Mọi người ăn với mình nha. Thích chút này ăn rất ngon. Tại vì nó đổ cái mà biết trước nó sẽ đổ nhưng mà không có kìm lại cái bịch được luôn. Mọi người ăn với mình nha. Cái này phải nêm tương ớt. Nguội luôn nước rồi. Đây là khai cái bờm này. Bờm kia mình cất cho vali rồi. Để tới bữa về Việt Nam đem tiếp.
có tỏi ngâm nữa là hết say. Chả bò nó đúng rồi, nó thơm phức người bò hơn. Ăn cái là biết là chả cái bò liền á. Các bạn, nó không có cái mùi bò. Ngày tới là mình về à. Trời lạnh quá mình không có đi ra đường ăn cơm. Mà giờ kỳ nghỉ hè á thì cái quán ăn, nhà ăn của Ký Túc nó cũng không bán nữa, nên là mình sẽ ít đi. Không có nhiều đâu, 2 ngày chứ mấy. 2 bữa nay mình cũng có đăng clip đâu. Hai bữa nay mỗi lần mà mình ăn cơm á, mình cũng muốn quay clip mà mình thề luôn mọi người, cái bàn mình nó bừa. Mình ăn bài tập thi á, mình tài liệu mình để đầy hết, không có cái chỗ nào để ngồi quay clip luôn, nên là thôi nghĩ không qua. Ngay cả lúc đó thì cũng stress á, xong giờ ăn nhiều ngồi coi phim hả, cho nên là không có quay được. Rót lên tóc à, tối nay gọi đầu tiết thôi, qua mới gọi xong. Miếng thịt, cái phần phở gì mà ăn còn là thấy thịt không. Trời lạnh quá nên nó mau đông lại, hèn chi nước mau nguội. Giờ mà bắt đầu đâm đông rồi đó.
rất là ngon. Nó nhanh quá, tại vì nó mau nguội á, nó mất vị. Ăn đã lắm. Chắc là mình sẽ ngừng á. Tại chuyển phòng này khi mình phải chuyển phòng nữa nên là mình cũng dẹp bớt đồ hết rồi nữa. Giờ bàn không còn cái gì á. Là những thứ cần thiết như là đồ muỗng, đồ ăn, với lại mỹ phẩm dưỡng da. Ngày thứ hai đúng không? Mai là ngày mình dọn. Mọi người đã xem hết lúc của mình. Bye bye mọi người.